Hướng dẫn cài đặt ứng dụng FPT Camera trên FPT Playbox Club. Bước 1, từ màn hình chính chọn mục mở rộng. Bước 2, tải và cài đặt ứng dụng FPT Camera. Bước 3, mở ứng dụng FPT Camera trên điện thoại và quét mã QR. Lưu ý đã đăng nhập tài khoản FPT Camera trước đó. Từ giao diện trang chủ ứng dụng, chọn cài đặt. Chọn quản lý thiết bị kết nối. Chọn dấu cộng để thêm thiết bị và quét mã QR. Như vậy là bạn đã đăng nhập thành công tài khoản FPT Camera trên FPT Playbox Plus.